Đầu năm thì bên mình khá là nhiều việc, từ lắp đặt máy cho khách cho đến hỗ trợ khách hàng sau khi qua Tết đi. Nhưng mà mình nghe được một cái thông tin khá là uy tín, đấy là linh kiện sắp tới thì nó sẽ tăng từ 15 cho đến 20%. Ví dụ con này tầm 3 triệu thì nó sẽ tăng lên khoảng gần 4 triệu. Cho nên là mọi người muốn build PC ấy, thì hãy tranh thủ cái thời gian này nhé. Không là mấy hôm nữa nhìn cái bảng báo giá thì lại ối rồi ôi luôn. Anh em nào mà cần check giá linh kiện thì cứ comment xuống nhé. Mình sẽ inbox lại cho các bạn.